Xin chào tất cả các bạn thân mến, nếu hữu duyên mà các bạn xem được cái video này thì đây sẽ là một thông điệp mà vũ trụ muốn gửi đến cho bạn. Sẽ có một số tiền rất lớn sẽ đến với bạn và nó sẽ giúp các bạn có thể nhân đôi, nhân ba cái số tiền mà các bạn đang có. Và để thông điệp này sớm trở thành hiện thực thì chúng ta hãy cùng ứng dụng luật hấp dẫn, lắng nghe những câu khẳng định để có thể thu hút cái số tiền này đến với các bạn sớm hơn nhé. Bây giờ hãy tìm một nơi thật yên tĩnh và chúng ta sẽ cùng lắng nghe những câu khẳng định. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc.
Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế
đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn.
Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mong ước của tôi đã trở thành hiện thực. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi muốn đã có trong tay. Tôi rất vui và hạnh phúc vì tiền đã đến với tôi một cách bất ngờ. Tôi rất vui và hạnh phúc vì số tiền mà tôi hằng mong muốn bây giờ tôi đã có. Tôi đang cảm nhận những rung động năng lượng cao của đồng tiền mà tôi muốn. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi coi tiền là một người bạn thân thiết của mình. Tôi luôn đồng hành cùng tiền, cảm nhận nguồn năng lượng tốt đẹp của tiền bạc. Và vì thế, tiền bạc cũng yêu thương tôi và đến với tôi. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự sung túc về tiền bạc, đã cho con số tiền mà con muốn. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ.